Good evening. Welcome back to our show again. VATV is the voice of Vietnamese American from the greater Boston area. And as you know, VATV is sponsored by VATV, which is Vietnamese American Initiative for Development. So today we have the pleasure and honor to interview a state representative, also candidate for Boston mayoral race. Kính thưa quý vị, xin chào mừng quý vị trở lại chương trình VATV. Chúng tôi hôm nay hân hạnh sẽ có được ông ứng cử viên thị trưởng là ông Marty Walsh đến tiếp xúc cùng bà con của chúng ta. Chúng tôi cũng đã có mời ông John Connolly và chúng tôi chưa có được nhận được sự trả lời của ông ta là ông ta sẽ có tham dự cái chương trình của chúng ta hay không. This is a live show, so please call in to ask for our candidate at 617-708-3290. Again, 617-708-3290. Representative, welcome to our show. Thank you for having me. Thank you, Nam. Thank you, Mary. It's great to be here. Yeah. So, who is Mr. Marty Walsh, and why is he running for mayor? It's a good question. I've been a state representative for 16 years in Dorchester. I grew up in Dorchester. I've spent my whole life there. My mother and father, immigrants from Ireland. They met here in Boston, and they met on Dudley Street, as a matter of fact. And they got married, had two boys, my brother and myself. And they bought a house on Taft Street, and my mother still lives in that house. And I went to St. Margaret's Grammar School in Dorchester, and I went on to Newman Prep High School. After high school, I went to college for about a year and a half, and I dropped out. Because it wasn't for me at the time, and I went to work construction, and I did that for a few years, and then worked in the office. And then 1997, I had the chance to run for state representative, a job which I currently hold, and it's been a great opportunity for me to be able to work in Dorchester. It's such a diverse community. I've been able to work on many issues around economic development. I worked with certainly VATV on many developments, but also the other CDCs in the area, and worked with different businesses and things like that. And that's kind of who I am. Good. Let me summarize. Yeah, I'm going to slow down for you. Okay. That's okay. Kính thưa quý vị, chúng tôi có hỏi ông Marty là ông là ai? Ông có thể cho chúng ta biết một số tiểu sử của ông ta hay không? Thì ông ta cho biết là ông đã là nghị viên. Xin lỗi, ông đã là đại diện cho cái vùng của mình, là coi như là một cái người dân biểu Hạ viện. Hơn 16 năm qua, ông sinh ra và lớn lên tại Dorchester. Bố mẹ ông ta cũng là di dân từ Ái Nhĩ Lan, mà chúng ta thường gọi là Ireland. Ông ta đi học ở cái khu nhà thờ chúng ta thường bảo là St. Margaret. Khi mà ông ta học đại học hơn một năm thì ông ta coi như là bỏ học, bởi vì lúc đó ông cảm thấy là cái đi học đại học không phải là cái điều mà ông ta rất là thích thú lắm, và ông ta đi làm trong cái ngành chúng ta bảo là xây dựng hoặc là xây cất. Ông ta rất là được làm vinh dự đã là đại diện, là người dân biểu đại diện cho cái vùng Dorchester hơn 16 năm qua, là một khu mà rất là đa dạng. Và trong 16 năm qua, ông ta đã làm việc với nhiều những cái cơ quan phát triển cộng đồng, kể cả cơ quan VATV, để giúp cái nền kinh tế của Dorchester càng ngày càng khá hơn. So now, Marty, how does the Bostonian see you apart from candidate John Connolly? I mean, I think it's how I grew up, and you know, of my life experiences. Working construction is something that's very helpful to me as far as understanding the value of hard work, but also my legislative career. I mean, I have a record on Beacon Hill where I can run off of, and you know, when it comes to schools, I was able to do some work around reforming the schools in Boston, dealing with the underperforming schools here in Boston. When it came to funding of those schools, I was able to fight for increased funding into the Boston public school system over the last 16 years, and that's an important piece that I've been able to do. Also working on issues around violence and gun violence, and I think that's something that I've been able to do through legislation up on Beacon Hill. And just my work in the neighborhood. I mean, I've worked with many different organizations, and I mean, I'll talk about the Vietnamese community. I have a very close relationship with the Vietnamese community in Dorchester, and over the years, I've had Vietnamese liaisons in my office who worked in my office, and I put a big emphasis on making sure that we get out to the community,
to let people know that we're available for them. So I think as far as the campaign and the candidates, you know, my record, certainly, I've been in politics for 16 years. I've had the chance to work on a lot of in different areas in government, and then also my relationships that I have. And, you know, I was very fortunate in the primary. I came in first place. The first time I ran citywide, I've never run citywide before, and we were excited about it, and we worked extremely hard on that. And I plan on, you know, running the same campaign and moving forward. Chúng tôi vừa hỏi là giữa ông Marty Walsh và ông John Connolly thì ông cảm thấy là cái điều nào làm cho ông ta khác với ông John Connolly. Thì ông Marty cho biết cái điều thứ nhất rất là quan trọng là cái cuộc sống của ông ta. Ông ta đã từng trải qua nhiều khó khăn. Và điều thứ nhì là cái kinh nghiệm làm việc. Ông đã là một nghị viên hơn 17 năm và ông ta rất là hãnh diện với những cái thành quả của mình, từ cái việc cải tổ giáo dục, giúp những cái trường học mà mình bảo là không có tốt đi xuống được đi lên, và ông ta cũng đã có những cái đạo luật để mang thêm tiền, mang thêm tài chính vào các trường sự giáo dục ở Boston của chúng ta. Điều thứ nhì là cái việc mà ông ta đã giúp cải thiện cái tình trạng bạo động trong thành phố, nhất là cái việc mà người ta bắn giết nhau bằng súng đạn. Một cái điều thứ ba nữa là ông ta rất là hãnh diện, là làm việc gần gũi với những cái khu phố ở vùng Rochester, cái khu phố mà chúng ta ở, làm việc rất là gần gũi với nhiều đoàn thể cũng như là nhiều sắc kênh khác nhau. Ông ta rất hãnh diện với cái quá trình làm việc của mình. Và đặc biệt là trong cái kỳ bầu cử sơ bộ vừa qua, ông Marty đã về đầu số 1 nhờ sự làm việc rất là khó nhọc, rất là cố gắng của mọi người. Lần đầu tiên mà ông ta ứng cử toàn cái vùng thành phố Boston mà lại về đầu, đó là một cái điều mà bất ngờ, không ai biết được hết, không ai đoán trước được, và ông ta rất là hãnh diện về những cái thành quả của mình đã đạt được. Và hơn thế nữa, ông ta cũng có cái người phụ tá là Việt Nam. Đúng, ông ta cũng là một cái vị dân biểu đầu tiên mà đã muốn một người Việt Nam làm phụ tá. Nếu mà quý vị nhớ, đó là cái cô Trang, cô Trang là con gái của bà chủ bánh mì Ba Lẹ, là cái người hầu như là cái người Việt Nam phụ tá đầu tiên mà một ông chính trị gia nào tại tiểu bang này đã thuê cho làm toàn phần trong nhiều năm. So it is so exciting for you and for your supporters that you got endorsed by candidate John Barrows. Yeah, it was great. And Felix Arroyo, the councillor. So that's just wonderful to hear. So now, if you get elected as mayor, what are your top priorities? I mean, that's a great question. And yesterday was a great day for the campaign. Yes. John Barrows and Felix Arroyo are great additions to my campaign. And my priorities, and some of them are in line with both of those gentlemen. John Barrows spoke a lot on the campaign trail about creating new business opportunities, and in particular, small businesses. And I think that that's one of my priorities. How do we bring some opportunity to the neighborhoods so people have the chance to go to work in those jobs and create jobs in the neighborhood? And John's going to add a lot. We sat down today, and we spoke about how do we create more business opportunities, and I was grateful for that. Felix talked about poverty a lot and closing the achievement gap in schools, and that's another priority as far as education. We need to close the achievement gap. We need to make sure that all of our schools in Boston are strong schools for all people, all kids. And the day before, we unveiled a plan to reform our high schools. And nobody really talks about the high schools, but the kids in high school are the ones that drop out of school and generally end up on the street. And so we talked about how we're going to improve our schools and strengthen the 9th and 10th grade so kids are reading and writing and have math at better levels. And then we're going to introduce academies in the 11th and 12th where kids can have a chance to go and get a job or get trained for a job, and whether it's in the trades or it's in high tech or biotech. And those are things that we're going to do creatively here in the city of Boston. And the other one we could have talk about is housing. There's a tremendous need for housing in Boston, in a lot of the neighborhoods. In our area of Dorchester, as you know,
VATV does some great housing, both low-income market rate housing. We need to create more housing. We need to make sure that there's plenty of supply out there, Yes. because that's one of the things I see as a big problem, keeping people here in the city of Boston. Chúng tôi cũng vừa hỏi ông Marty. Thứ nhất là ông ta vừa được hai cái ứng cử viên của thành phố về ứng cử làm ông mayor đó, tức là ông Felix Arroyo và ông John Barros vừa công khai yểm trợ cho ông Marty, thì đó là một cái điều rất là quan trọng. Nếu mà ông ta đắc cử, nếu ông Marty đắc cử thì có ba cái ưu tiên hàng đầu nào mà ông ta sẽ làm việc để giúp thành phố. Thì ông ta cho biết cái điểm số 1 là tạo thêm những cái cơ hội buôn bán làm ăn cho giới tiểu thương. Nếu mà có những cái cơ hội để mà người ta có làm thêm những cái business, những cái thương mại tốt thì mới có công ăn việc làm. Việc thứ nhì là vấn đề giáo dục, đặc biệt là cải tổ các chương trình, các trường học mà mình bảo là trường trung học từ lớp 9 đến lớp 12 có cái khoảng cách mà chúng ta thường gọi là cái khoảng cách thành đạt giữa những cái sắc dân màu và những người mình thường gọi là người da trắng. Thì cái học trò da trắng lại học tốt, điểm cao nhiều hơn là học trò da màu. Thì cái khoảng cách đó cần phải có cái sự cải thiện trường học để giúp con em của chúng ta học hành càng ngày càng tiến tới. Và điều thứ ba là vấn đề gia cư. Bà con mình bảo là có an cư mới lạc nghiệp. Thì vấn đề nhà cửa gia cư là một trong những ưu tiên của ông Marty. Ông ta sẽ cố gắng dùng các phương tiện của thành phố để xây dựng thêm những nhà cửa, từ những nhà cho người có lợi tức thấp đến những cái nhà cho người có lợi tức vừa phải, để mọi người có thể an cư lạc nghiệp. If I may ask another personal question, I noticed that you wear a pink lapel ribbons on your lapel here. Can you share with us what it is, what it means, What's the what it meaning represents? behind the ribbon? This is Breast Cancer Awareness Month, and I'm a cancer survivor. I had cancer as a kid, and this is for breast cancer awareness, and it's important to heighten the information on breast cancer. A lot of people, men and women, Yes. but in particular women, don't go for checkups enough, and it's something that's very, very important. I have several family members that have had breast cancer in the past, and thank God they're okay, but it's a difficult thing for people. Chúng tôi có hỏi là nếu mà chúng ta để ý thì trên cái ngực áo của ông Marty có đeo một cái, mình bảo là cái hoa màu hồng. Thì tại sao ông ta lại đeo như vậy, cái nơ màu hồng? Thì ông ta cho biết cái nơ màu hồng nó là một cái biểu tượng để giúp chúng ta nhớ đến những cái người bị bệnh ung thư nhũ hoa, ung thư vú. Và đặc biệt với cá nhân của ông Marty cũng là một người đã từng bị ung thư, và trong gia đình của ông ta cũng có nhiều người bị ung thư. Thành ra cái tháng này là cái tháng mà người ta tức là các giới chức thẩm quyền nhắc nhở mọi người chúng ta quan tâm đến, để ý đến không phải chỉ là những người bị ung thư vú mà thôi, mà nói chung là những người bị ung thư, để có thể tìm thêm những cái biện pháp, những cái liều thuốc mới để giúp những người bị ung thư. So now, Marty, you have been a state representative for 17 years. Yep. So could you share with us some of your proudest achievements? Well, I think one of the first is I've always fought for equality up on Beacon Hill, and I think that's a big achievement for me. Another one that brings it local is being around for the opening of the VATV Center and being able to work with the Vietnamese community, the Vietnamese American community, Yes. over the years, and I think that's an accomplishment as well, as far as being able to work with folks. And just my record. I mean, I've done a lot of things to help people on Beacon Hill. I'm proud of that. I'm proud of the fact that the people of Dorchester have sent me back 9 times to be their state representative, and on two weeks ago on Tuesday, they overwhelmingly supported me for mayor, and you know, that's a great honor, and it's a great achievement. They even have a campaign office for you. Yeah, we have a few of them in Dorchester. The Vietnamese community we have a Vietnamese campaign office, but that's just because of the relationships that we've built over the years, and how I honestly truly feel about the Vietnamese community. I have a lot of friends, including both of you, in the community, and it's nice. And those things, I don't know if they're accomplishments or more gratification in life.
Chúng tôi cũng vừa hỏi là ông ta đã là nghị viên, ông ta là dân biểu hơn 16 năm, thì ông ta đã có những cái kết quả nào làm việc mà mình rất là hãnh diện. Thì ông ta cho biết cái điều mà ông ta hãnh diện nhất là đã có nhiều cơ hội để giúp đỡ những người khác. Và một trong những cái điều mà ông ta cũng hãnh diện là việc mà đã làm việc gần gũi với cộng đồng Việt Nam của chúng ta trong nhiều năm qua, nhất là đã có mặt trong cái ngày mà cơ quan phát triển cộng đồng VATV khánh thành cái trung tâm cộng đồng của chúng ta hơn 11 năm trước. Và cái sự việc mà ông ta đã được người bỏ phiếu cử tri ở vùng Rochester cho ông ta được có cơ hội tái đắc cử hơn 9 lần, thì đó là điều ông ta rất là hãnh diện. Và đặc biệt là cái việc mà trong cái kỳ bầu cử sơ bộ về thị trưởng vừa qua thì ông ta lại coi như là về hàng đầu, về số 1, thì cái điểm đó cũng là một cái điều ông ta hãnh diện, vì nói lên là cái việc làm của mình, việc làm của ông Marty được những người ở vùng Rochester cũng rất là trân quý. So, given that Dorchester has been so diverse that you already stated, if you get elected as mayor, what would you do to make Fuse Corner a destination for culture and business? Well, first of all, you know, my district I have right now is 56% people of color. We have nationalities, all nationalities in the district, and it's been very helpful to me to be able to be a representative there for so long and represent so many different people, including, you know, when my father and mother came here, it was a very different Boston then as well, and it's constantly changing. So I think that that's the good things about our neighborhood in Dorchester, but also the beauty about the city of Boston. And I think one thing that I'm looking at in Phil's Corner is the Vietnamese community is such an integral part of it. And I know that there's always been a concern about, or an understanding, should we designate an area of Boston to the Vietnamese community? And I certainly would be open to look at, is Phil's Corner that place? And I know it's been deemed Little Saigon already. So, you know, it's certainly something that we're going to talk about and look at. Not just talk about, but, you know, the Vietnamese community, in a lot of ways, has brought a lot of new life to Dorchester, and particularly in the Phil's Corner area. And it's something that I'm proud of to have worked with, and proud of to look and see how do we designate this area truly for the Vietnamese community who has spent so much time, effort, money, raised their family in our community. Yeah, thank you. Chúng tôi cũng vừa hỏi thêm với ông ta rằng là cái vùng Dorchester của mình nó vẫn là một cái vùng đa dạng, đa sắc dân, và đặc biệt là cái vùng Phil Corner là cái coi như bảo nhà của mình, cái khu phố Việt Nam. Thì với cương vị nếu ông ta đắc cử là thị trưởng thì ông ta sẽ làm thêm những điều gì để mà giúp cái Phil Corner là một cái điểm đến cho văn hóa cũng như là cho thương mại, để giúp cái cộng đồng của mình càng ngày càng vững mạnh. Thì thứ nhất, ông ta cho biết cái địa hạt của mà ông ta đã từng đại diện trong nhiều năm qua thì có 56% là có nhiều sắc dân khác nhau. Thành thử cái việc mà làm việc với các sắc dân đa dạng thì ông ta rất là có nhiều kinh nghiệm. Và đặc biệt là cái vùng Dorchester, vùng Phil Corner thì coi như là cái khu Việt Nam. Ông ta biết là cái cộng đồng của mình cũng muốn có một cái vùng nào đó của Boston gọi như là của mình. Và cái vùng Phil Corner chúng ta rất thích gọi là Little Sài Gòn. Thì đó là một cái điều mà ông ta cũng rất là để ý đến, và chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận thêm để cái vùng này là Little Sài Gòn hay là vùng nào. Ông ta rất là cảm ơn cái việc mà cái cộng đồng của chúng ta đã làm sống lại cái vùng Phil Corner. Cái cộng đồng của chúng ta đã tốn rất là nhiều công sức, tiền bạc và để sinh sống ở đó, và mang lại một cái đời sống mới, một cái khuôn mặt mới phồn thịnh cho vùng Phil Corner. Và chúng ta sẽ tiếp tục làm việc với cộng đồng của chúng ta để giúp cái Phil Corner này nó thành là một cái điểm đến cho mọi sắc dân. So, please talk about how diverse will your staff be when in your new administration if you get elected?
Oh, I plan on having a staff that reflects the city of Boston. The city of Boston is 53% people of color. Yes. We have many folks in this city that speak different languages. I think the number is about 80. And it's important for people to have the ability to communicate with their city government. So we're looking at not only at the top of the office, looking throughout the city, the structure of the city. I think it's extremely important. Yes. There's been a lot of discussion about this. You know, we have an opportunity here with new superintendent, a police commissioner, and the business BRA director. But we also have to look at other spots in the city of Boston that we can look and make sure we influence that people look like the people in the city. And I find that important. Even in my own personal office at the State House, you know, I remember the first time I hired a Vietnamese liaison, it added so much life to the office because people had an opportunity to be able to communicate with the office. And I find that extremely important, particularly in the city of Boston. There's 600,000 people that live here, 600,000 people that are very different than each other. So it's important for us to be able for people to feel that that's their government. Chúng tôi cũng vừa hỏi là cái thành phố Boston cũng là thành phố đa dạng. Thì nếu mà ông ta đắc cử thì những cái nhân viên của ông ta có phản ảnh cái sự đa dạng của thành phố hay không? Thì ông ta cho biết là 53% những người sống ở Boston là đó là những người da màu. Thì chắc chắn là dưới cái sự lãnh đạo của ông ta thì những người nhân viên làm việc của thành phố sẽ phản ảnh cái sự đa dạng này. Khi mà ông ta mướn cái người liên lạc viên người Việt Nam đầu tiên cho cái văn phòng của ông ta, thì cái người Việt Nam liên lạc viên này đã mang lại nhiều sinh khí cho cái văn phòng. Thành thử ông ta nghĩ cái việc mà đa dạng của những cái nhân viên làm việc ngay cả cái văn phòng riêng của ông ta từ ngày xưa đến bây giờ, nó là một điều rất là cần thiết. Vì vậy cái sự lãnh đạo của ông ta, nếu mà thành phố Boston ông ta là thị trưởng, thì chắc chắn những cái nhân viên làm việc cho thành phố sẽ phản ảnh cái nhiều sắc dân khác nhau trong thành phố. So our last question for you would be, why should we Bostonians vote for you? It's a great question. I think to start off with, first of all, I want to thank you for having me on tonight. It's been a great pleasure. I have a proven record of accomplishments as a legislator on Beacon Hill, that I'm going to take that experience with me to City Hall to continue to move our city forward. Mayor Menino has done a fabulous job for 20 years here in the city, and you know, he's leaving the city in good fiscal sound place. What I want to do as Mayor of Boston is build off of some of the programs Mayor Menino has put in place, and also not just that, but create some of our own ideas. We have ideas around economic development. We have ideas about closing the achievement gap and making our schools better. We have ideas around public safety and making our streets safer. We want to make sure that we keep the dropout age at a low number. And the fact that I just love the city and I love helping people. And I would ask the voters of Boston to vote for me on November 5th. And if there's any questions or if you have any ideas about or want to know where I stand on issues, go to my webpage, martywalsh.org. Great, thank you so much. So ladies and gentlemen, if you have any question for tonight's show or in general, please email to VATV at videt.org or call 617-822-3717. But now I'm sorry, you have to translate the last point, please. I would love to translate that because I think what Marty just shared with us is very important for our Vietnamese people to understand. Chúng tôi vừa hỏi rằng tại sao cái người dân Boston nên bỏ phiếu cho ông Marty Walsh làm thị trưởng. Thì ông ta cho biết cái sự đặc biệt của ông ta là kinh nghiệm, nhất là kinh nghiệm làm việc là một dân biểu. Những cái kinh nghiệm này sẽ giúp ông ta làm một người thị trưởng rất là tốt. Ông thị trưởng Menino đã để lại một cái thành phố Boston tương đối là có cái nền tài chánh, ngân sách rất là vững vàng, nhưng mà cũng có nhiều điều mà ông thị trưởng cũng có thể làm khá hơn. Thứ nhất là vấn đề phát triển kinh tế. Ông Marty có những cái nhiều chương trình làm việc để phát triển kinh tế. Thứ nhì là cũng như là vấn đề giáo dục, cái khoảng cách thành đạt giữa con em của chúng ta cần phải được thu ngắn lại, và những cái vấn đề giáo dục đó
ông ta cũng có nhiều cái tư tưởng, nhiều sáng kiến. Việc thứ ba là vấn đề an toàn đường phố. Người ta phải cảm thấy an toàn thì mới sinh sống rất là thoải mái, an cư lạc nghiệp. Và cái điểm quan trọng, rất là quan trọng, là ông Marty, ông rất yêu quý cái thành phố Boston. Bởi vì yêu quý thành phố Boston, thành ra ông ta muốn làm thị trưởng để giúp thành phố Boston đưa lên đến một chỗ khá hơn. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình VATV. Chúng tôi hy vọng rằng quý vị sẽ tiếp tục theo dõi những chương trình kế tiếp trong những chương trình sau. Thank you so much for tuning to us. See you next time. Thank you. Thank you so much, Marty. Thank you. And best wishes. Thank you. Yeah, thank you Thank you, so Mary. much, Marty. Good luck. Thank you.